Chào mừng các bạn đến với Đời Sống Muôn Màu channel của bà Tám KB. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm và nghe Tám hát. Mến chúc các bạn một ngày vui. Và sau đây Tám xin trình bày thêm một bài giọng cổ nữa nha. Bài giọng cổ mang tựa đề là Sao Anh Lỗi Hẹn của tác giả Hai Thương. Bây giờ xin mời các bạn cùng thưởng thức nha. Làm theo lá trầu xanh hay cố ý cho thuyền
còn em có mang nỗi thương sầu dằn vặt xuống câu canh. Mến chúc các bạn hạnh phúc vui vẻ cùng người thân. Xin chào tạm biệt. Bye bye.